Lịch sử du hành của con người có rất nhiều nhân vật mang tính huyền thoại, nhưng nếu phải chọn một người đã mở mắt cả châu Âu để nhìn sang châu Á, thì cái tên ấy chính là Marco Polo. Marco Polo sinh năm 1254 tại Venice, thành phố giàu có và thịnh vượng bên bờ địa Trung Hải. Nhưng Marco không lớn lên trong vòng tay của cha mình, vì ông Niccolo Polo và người chú Maffeo đã rời Venice từ khi Marco còn rất nhỏ. Hai người này là những thương nhân giỏi lăn lộn từ vùng Hắc Hải đến những thành phố Trung Á, giao thương với những dân tộc mà người châu Âu thời đó còn chưa nghe tên. Đến khi Marco 15 tuổi, cha và chú mới trở về Venice, nhưng họ không trở về để nghỉ ngơi. Họ chỉ trở về để chuẩn bị cho chuyến hành trình còn xa và nguy hiểm hơn tất cả những gì họ từng trải qua trước đây. Đó là chuyến đi gặp đại hãn Hốt Tất Liệt, người cai trị đế quốc Mông Cổ rộng lớn nhất thế giới. Và trong chuyến đi ấy, cha quyết định đưa Marco theo để cậu vừa học nghề thương nhân, vừa mở mang kiến thức về thế giới bên ngoài. Năm 1271, ba cha con đã rời Venice bằng tàu biển, bắt đầu cuộc du hành qua địa Trung Hải, tiến vào Trung Đông, rồi băng qua khu vực ngày nay là Iran, Afghanistan, Pamir và sa mạc Gobi. Đó là thời kỳ không có bản đồ tin cậy, không có la bàn chính xác, không có đường xá cố định. Họ đi qua những vùng đất bị chiến tranh tàn phá, xuyên qua những sa mạc khắc nghiệt, nơi gió như dao cắt vào mặt, vượt qua những dãy núi cao đến mức người ta gọi chúng là nóc nhà thế giới. Hành trình này kéo dài 3 năm rưỡi và chính trong thời gian ấy, Marco đã chứng kiến hàng loạt những điều kỳ lạ. Từ những đàn lạc đà vô tận đến những cuộc sống du mục và những thành phố nằm trên con đường tơ lụa cổ kính. Marco ghi nhớ tất cả bằng đôi mắt quan sát nhanh nhạy và trí nhớ hiếm có của mình. Điều sau này trở thành chiếc máy quay phim sống động lưu lại toàn bộ thế giới Á Châu cho người phương Tây. Sau khi vượt vào lãnh thổ Trung Á và đặt chân vào vùng đất do nhà Nguyên cai trị, Marco bị choáng ngợp bởi sự phồn thịnh của phương Đông. Những thành phố đông dân, những khu chợ đầy hàng hóa lạ, những cung điện lộng lẫy, những con đường rộng lớn và một hệ thống quản lý chặt chẽ khiến cậu choáng váng. Mọi thứ trái ngược hoàn toàn với châu Âu Trung Cổ nghèo nàn và đầy rẫy dịch bệnh. Đỉnh cao của cuộc hành trình là khi ba cha con đến kinh đô Đại Đô, tức Bắc Kinh ngày nay, để gặp Hốt Tất Liệt, vị đại hãn, người làm chủ lãnh thổ rộng bằng cả nửa châu Á. Ngay lập tức chú ý đến chàng trai trẻ có đôi mắt sáng và khả năng kể chuyện sinh động. Đó là khoảnh khắc định đoạt cuộc đời của Marco Polo. Hốt Tất Liệt vốn là người hiếu kỳ, thích biết về những vùng đất xa xôi. Ông nhìn thấy ở Marco Polo một điều đặc biệt: trí thông minh, óc quan sát và sự nhanh nhạy hiếm có. Marco không chỉ kể chuyện hay mà còn biết phân tích, ghi nhớ và mô tả mọi thứ rất tỉ mỉ. Vì vậy Marco được nhà vua tin dùng như một đặc phái viên châu Âu, người sẽ đi khắp đế chế và báo cáo trực tiếp cho đại hãn. Từ đây, cuốn Marco Polo du ký thực sự bắt đầu. Marco Polo được giao những nhiệm vụ mà ít người nước ngoài nào thời đó được giao. Ông đi từ phương Bắc xuống phương Nam, từ những thành phố phồn hoa cho đến những vùng núi hẻo lánh. Ông đến Hàng Châu, thành phố mà ông mô tả là đẹp nhất thế giới, với dân số có thể lên đến hơn 1 triệu người. Ông băng qua những vùng miền như Vân Nam, Đại Lý, Miến Điện, Tây Tạng và xuống tận Quảng Châu, trung tâm thương mại lớn của châu Á. Có nơi ông đi tận mắt, có nơi ông nghe kể từ những thương nhân hoặc quan lại, nhưng tất cả đều được ghi lại một cách rõ ràng trong du ký. Marco Polo mô tả những người châu Âu thời đó không thể tin nổi. Từ việc người Trung Hoa dùng tiền giấy thay vì tiền kim loại, đốt than đá như nguồn năng lượng chính, cho đến những con tàu to lớn có nhiều khoang chống chìm. Ông miêu tả mạng lưới đường xá rộng như được quy hoạch từ trước, những cây cầu đá dài hàng trăm mét, những chợ đầy tơ lụa, ngọc trai, gia vị và vô vàn hàng hóa xa lạ với phương Tây. Ông còn mô tả cấu trúc chính quyền nhà Nguyên, từ hệ thống thuế, luật pháp đến phương thức quản trị các tỉnh. Marco Polo ở lại triều đình nhà Nguyên suốt 17 năm, trở thành một trong số rất ít người châu Âu từng làm việc trực tiếp cho một vị hoàng đế Á Châu trong thời Trung Cổ. Đối với châu Âu, những điều mà Marco Polo ghi lại giống như chuyện cổ tích, nhưng với Marco Polo, đó chỉ là cuộc sống thường ngày ở Trung Hoa thế kỷ 13, thế giới đông dân nhất, giàu có nhất và văn minh nhất thời bấy giờ. Sau hơn 17 năm phục vụ nhà Nguyên, Marco Polo cảm thấy đã đến lúc trở về Venice, nhưng Hốt Tất Liệt không muốn cho gia đình Marco Polo đi, vì ông xem họ như những quan chức hữu dụng. Cho đến khi triều đình Ba Tư xin cưới công chúa nhà Nguyên và cần một đoàn người hộ tống nàng lên đường bằng đường biển, những người trong gia đình Marco Polo mới có cớ xin rời Trung Hoa. Đoàn hải thuyền lên đến 700 người. Hành trình ấy là một chuỗi thảm họa. Họ rời Quảng Châu, đi xuống Biển Đông, ghé Sumatra, vòng qua Sri Lanka rồi tiến vào Ấn Độ Dương. Bão tố, bệnh tật, thiếu nước, mục nát, thuyền chìm.
Tất cả khiến gần như toàn bộ đoàn người thiệt mạng. Khi đến được Ba Tư, chỉ còn khoảng 18 người sống sót và 3 cha con Polo nằm trong số ít ỏi ấy. Ở Ba Tư, họ tổ chức nghi lễ giao công chúa rồi tiếp tục đi đường bộ về Venice. Khi trở về nhà vào năm 1295, Marco đã rời Venice được 24 năm. Cậu bé ngày nào đã trở thành người đàn ông từng đi qua nửa thế giới, mặc quần áo kiểu Mông Cổ, nói nhiều thứ tiếng và mang theo những thứ châu Âu chưa từng thấy: lụa là, đá quý, câu chuyện và kinh nghiệm. Nhưng người Venice không tin những gì Marco Polo kể. Người ta bảo ông nói phét, nói quá, nói những điều không thể xảy ra. Vì ở châu Âu thế kỷ 13, việc mô tả một thành phố có cả triệu dân hay chuyện người ta dùng tiền giấy nghe giống như chuyện thần thoại hơn là sự thật. Nhưng số phận của Marco Polo thì vẫn chưa viết xong chương quan trọng nhất. Không lâu sau khi về nước, Marco bị bắt trong cuộc chiến giữa Venice và Genoa. Trong nhà tù Genoa, ông quen một người viết truyện phiêu lưu có tên là Rustichello da Pisa. Hai người trở thành bạn. Marco bắt đầu kể lại toàn bộ hành trình hơn 20 năm của mình cho Pisa ghi lại. Những câu chuyện ấy cộng với phong cách văn học đã biến thành cuốn Marco Polo Du Ký. Cuốn sách lan truyền với tốc độ khó tin. Giới quý tộc, thương nhân, thậm chí cả giới tăng lữ đều thèm đọc nó. Nhưng sự nổi tiếng ấy kéo thêm tranh cãi. Một nửa châu Âu tin Marco nói thật, còn nửa kia nói ông bịa đặt. Họ cho rằng những thành phố to như mộng mơ, đường xá rộng như Paris thời hiện đại, tàu biển có thể chở cả trăm người hay hệ thống bưu chính cực nhanh là điều không thể trong thế giới của châu Âu khi ấy. Nhưng cuốn Du Ký đã vượt qua khỏi những tranh cãi ấy. Điều khiến nó trở thành một trong những cuốn sách quan trọng nhất lịch sử nhân loại là việc nó mở ra trí tưởng tượng của châu Âu. Lần đầu tiên, người phương Tây biết rằng còn tồn tại một thế giới khác lớn hơn, đông dân hơn, giàu có hơn họ rất nhiều. Marco Polo Du Ký là bản đồ trí tuệ để châu Âu hiểu rằng phía bên kia thế giới có Trung Hoa, có Đại Đô, có Ấn Độ, có Đông Nam Á, những nơi sau này họ sẽ tìm đường tới bằng mọi giá. Không phải ngẫu nhiên mà Christopher Columbus mang theo một bản sao cuốn Du Ký khi lên đường tìm sang châu Á vào năm 1492. Khi đọc Marco Polo, Columbus tin rằng nếu đi về phía Tây, ông có thể đến Ấn Độ, Trung Quốc và Nhật Bản nhanh hơn. Và trong hành trình ấy, ông vô tình khám phá ra châu Mỹ. Nếu nhìn theo cách ấy, ta có thể nói, nếu không có Marco Polo, có lẽ đã không có Columbus như lịch sử biết đến. Marco Polo qua đời vào năm 1324. Trên giường bệnh, ông nói rằng: "Tôi chưa kể một nửa những điều mình đã thấy." Câu nói ấy tạo ra làn sóng tranh cãi kéo dài hàng thế kỷ. Phải chăng Marco Polo đã chứng kiến nhiều điều hơn nữa? Phải chăng ông đã tiết lộ quá ít so với những gì ông trải nghiệm? Hay những chuyện ông kể vốn đã đủ để làm thế giới chấn động? Ngày nay, các nhà sử học vẫn tranh luận về độ chính xác trong cuốn Du Ký. Có điều Marco Polo mô tả rất đúng: cách nhà Nguyên thu thuế, sự giàu có của Hàng Châu, quy mô của Đại Đô, hệ thống bưu trạm, việc sử dụng than đá. Nhưng lại có những điều ông không nhắc đến khiến người sau nghi hoặc, như trà, vạn lý trường thành thời Minh hay chữ Hán. Dù vậy, giá trị của Marco Polo Du Ký không nằm ở việc nó chính xác bao nhiêu %, mà ở chỗ nó là cánh cửa đầu tiên mở ra giữa hai thế giới, kết nối châu Âu và châu Á vào thời kỳ còn bị chia cắt bởi những khoảng cách địa lý khổng lồ. Gần 800 năm sau, cái tên Marco Polo vẫn hiện diện khắp nơi: sân bay, khách sạn, bảo tàng, bến cảng, thậm chí còn xuất hiện trong hàng trăm tiểu thuyết và phim ảnh. Nhưng di sản lớn nhất của ông để lại không phải là những câu chuyện kỳ lạ, mà là một thế giới quan mới. Nhờ ông, người phương Tây biết rằng họ không phải trung tâm của thế giới. Và cũng nhờ ông, phương Đông biết rằng câu chuyện của mình có thể làm rung chuyển cả những nền văn minh xa xôi nhất. Marco Polo không lãnh đạo quân đội, không lập đế quốc, không viết bản đồ, nhưng chỉ bằng việc kể lại những gì đã thấy, ông trở thành một trong những người đã góp phần định hình thời đại khám phá địa lý, thời đại thay đổi toàn bộ cục diện của thế giới. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.